Đường cờ Tổ quốc trên hành trình vượt biển của hàng trăm vận động viên. Cờ đỏ sao vàng tung bay giữa biển trời Lý Sơn bao là như một món quà ý nghĩa dành tặng cho vận động viên. Sắc cờ Tổ quốc hiện diện trên biển đã tiếp sức mạnh cho vận động viên bơi vượt biển. Mỗi lần bơi và ngẩng đầu lên thì em thấy được cái màu cờ đỏ sao vàng thì em rất là phấn khích và cố gắng để chinh phục từng cái đoạn cờ mà ban tổ chức đã đặt ở trên cái đường bơi. Em cảm thấy rất là tự hào về quê hương mình, về đất nước của mình. Em đã từng thi đấu ở tất cả các giải nước ngoài nhưng mà chưa bao giờ mà em có thể chinh phục được một cái giải bơi từ đảo này sang đảo kia giống như lần này. Và bơi ở giữa những lá cờ khiến cho em cảm thấy rất là tự hào khi là một người con Việt Nam. Rất là vinh dự, rất là vui sướng khi mà được bơi dưới cái làn cờ của quốc gia mình. Khi mà bơi như vậy thì mình cảm giác nói chung là cái con tim, cái tổ quốc của mình nó đang ở trong cái tim của mình. Và mình chắc chắn sẽ quay lại Lý Sơn ở những mùa giải tiếp theo. Cờ Tổ quốc là một biểu tượng thiêng liêng, hùng tráng, là một niềm tự hào kiêu hãnh của mỗi người dân đất Việt. Hơn 50 lá cờ Tổ quốc được cắm suốt hành trình bơi vượt biển Lý Sơn đã khơi dậy trong mỗi vận động viên niềm tự hào dân tộc. Mỗi vận động viên cảm thấy yêu Tổ quốc, yêu biển đảo quê hương. Có một cái đường cờ trên biển rất ý nghĩa. Khi mà bơi thì mình nhìn thấy cờ như kiểu nó có một cái gì đấy như kiểu tự hào về biển đảo quê hương. Nên là quá tuyệt vời, đường bơi thì quá tuyệt vời rồi. Hôm nay đẹp này, dưới là bao nhiêu cái san hô này, nhưng đặc trưng nhất là cái đường cờ trên biển. Mình cảm thấy rất là tự hào, thêm yêu thêm biển đảo quê hương và cũng như là rất là tự thấy là ý nghĩa, cũng như là thấy cái việc là khẳng định chủ quyền của đất nước Việt ta. Cứ vừa bơi vừa thấy là thôi cứ bây giờ đi theo cờ Tổ quốc thôi. Cứ thế mà nhắm, cứ có một đường duy nhất thôi, không có gì lo lắng cả. Sắc cờ Tổ quốc không chỉ góp phần điểm tô cho đảo Tiền Tiêu Lý Sơn thêm rực rỡ, mà còn tôn vinh niềm tự hào dân tộc, lòng yêu nước, yêu biển đảo quê hương. Vận động viên, người dân và du khách càng cảm nhận được sự thiêng liêng của biển đảo quê hương.